Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Ước vọng cuối đời người của Nguyễn Thị Thanh Dương. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Ba anh em cùng bước vào thang máy để lên tầng 3 của bệnh viện. Tảo vẫn thắc mắc, không biết bố muốn nói gì với chúng ta nhỉ? Tùng, người anh cả thì chậm rãi chép miệng. Người bệnh nào cũng thế, cảm thấy mình sắp lìa cõi đời nên muốn trăn trối, có khi chả có gì quan trọng cả. Tiên trầm lặng mà chín chắn hơn. Anh Tùng và anh Tảo ơi, em nghĩ là bố sẽ trăn trối điều gì quan trọng đấy. Vì bố dặn dò chỉ ba anh em chúng ta thôi, không cần dâu rể. Anh đoán là bố muốn trăn trối về chuyện ma chay, tính bố vốn giản dị. Họ ngưng nói khi thang máy mở cửa. Ba anh em bước vội về phòng số 312. Bây giờ là 8 giờ tối, nhưng buổi tối không có ý nghĩa nghỉ ngơi trong bệnh viện. Bất cứ lúc nào cũng có kẻ đau đớn bệnh hoạn, có kẻ nhắm mắt lìa đời, và các bác sĩ, y tá, y công thì thấp thoáng đi lại các dãy hành lang hay trong từng phòng bệnh nhân. Ông Nguyên đang nằm trên giường, dường như ông đã chuẩn bị tinh thần và chờ đợi các con đến. Ông mỉm cười hài lòng. Các con đã đến, bố vui lắm, nào ngồi xuống đây với bố. Tùng và Tảo kéo ghế lại gần giường bố, còn Tiên thì không có ghế nên ngồi bên mép giường. Tiên lên tiếng trước. Bố bảo chúng con đến đây, chắc có điều gì cần dặn dò. Ông Nguyên khẽ lắc đầu. Tâm tình thì đúng hơn, đời bố không có ai tri kỷ, bố sắp lìa đời, xin ba con làm tri kỷ với bố chỉ lúc này thôi, có được không con? Tảo sốt ruột. Vâng, chúng con xin nghe. Bố chẳng muốn làm mất thì giờ của các con đâu. Ông Nguyên khép mắt lại vài giây, như để tâm tư bình lặng trước khi ông bắt đầu nói một câu chuyện. Giọng ông rõ ràng và tràn đầy cảm xúc. Bố biết bệnh tình mình không còn sống được bao lâu nữa. Ung thư gan giai đoạn cuối thì sẽ bùng phát tới cái chết nhanh chóng lắm. Hôm nào còn tỉnh táo thì biết hôm ấy. Ngày mai, ngày kia có thể bố sẽ suy sụp và đi vào hôn mê, vào nỗi đau đớn và vào cõi chết. Nên bố muốn tâm tình với các con lúc bố đang tỉnh táo như thế này. Ông Nguyên ngừng để thở và nói tiếp. Bố bắt đầu câu chuyện đời bố nhé. Ngày xưa bố đã quen và yêu tha thiết cô Song, là mẹ các con. Cô Song có vẻ đẹp ngây thơ, mảnh mai và yếu đuối, khiến bố chỉ muốn giang tay ra ấp ủ cô, cho cô nương tựa suốt cả đời. Cô Song cũng yêu bố, hai người lấy nhau hạnh phúc đẹp như mơ. Là phụ nữ nên dễ mũi lòng. Tiên rưng rưng muốn khóc khi nghe bố nhớ đến hình ảnh mẹ. Giờ đây mẹ đã nằm dưới suối vàng rồi, tội nghiệp bố quá. Tảo nhanh nhẩu, mong làm vừa lòng bố. Chúng con sẽ mua phần đất cạnh mộ mẹ để bố mẹ sẽ mãi mãi bên nhau, từ lúc sống cho đến khi cả hai trở về với cát bụi. Ông Nguyên hốt hoảng kêu lên, không, các con đừng vội mua đất ấy, hãy im để nghe bố kể tiếp. Lấy nhau rồi, chung sống một thời gian, bố mới biết cái làn da trắng mong manh, cái dáng người mảnh mai yếu đuối như cơn gió hờ ấy là do cô Song bị bệnh tim. Hai vợ chồng trẻ hạnh phúc được những năm đầu, đã sinh liên tiếp 3 đứa con. Mỗi một lần sinh con là mỗi lần cô Song hao mòn sức khỏe. Bác sĩ khuyên cô Song không nên sinh đẻ nhiều vì bệnh tim không cho phép. Càng thêm tuổi, càng ốm yếu bệnh hoạn thì tính tình cô Song càng thay đổi. Cô Song bé bỏng dễ thương của bố đã trở thành một bà vợ đảm đang nhưng lắm lời và khó khăn đến cay độc với bố.
Bà xong làm chủ mấy cái hụi, ăn tiền đầu, ăn tiền chồng theo và kim luôn cho vay nợ lãi trong xóm. Lợi tức bà xong kiếm ra nhiều hơn đồng lương nhà giáo 3 cọc 3 đồng của bố dạo đó. Thế nên bố bị lép vế. Giọng ông Nguyên não nề kết luận, tình yêu trước hôn nhân và sau khi thành tình vợ chồng là hai khung trời khác biệt. Sống bên vợ mà bố không có tiếng nói của mình, bà xong lấn lướt chỉ huy chồng, hiếp đáp chồng. Bố dần dần khép mình thụ động, như một diễn viên tự biết mình kém tài, lui vào hậu trường sân khấu. Tùng an ủi, con biết mẹ khó tính, nhưng chắc là mẹ vẫn còn tình thương yêu cho bố mà. Tiên bào chữa cho mẹ, khi thành vợ chồng thì cuộc sống đối diện thực tế nên mẹ mới thay đổi, mà ai cũng thế cả bố ạ. Ông Nguyên cay đắng, cho dù các con nói đúng, nhưng với bố sự thay đổi tính nết và cách đối xử của bà xong đã dần dần giết chết tình yêu ban đầu của bố. Bố chỉ thấy một bà vợ vô tình, tham lam và coi thường chồng. Sang đến Mỹ, cuộc sống có bao nhiêu thứ thay đổi, nhưng tính nết bà xong vẫn không hề thay đổi. Bà kiểm soát, ngăn chặn khi bố cần gửi tiền về, giúp đỡ thân nhân ruột thịt của bố còn ở Việt Nam. Trời ơi, vậy còn tình nghĩa gì không? Thân nhân của bố cũng là ruột thịt máu mủ của các con đấy. Tảo thẳng thắn, thế sao bố vẫn chịu đựng? Ông Nguyên mỉm cười buồn. Tình yêu của bố đã biến thành tình thương hại. Mẹ các con là một người đàn bà bệnh hoạn, nay ốm mai đau. Bố nỡ lòng nào làm tan nát gia đình, cho bà ấy đau khổ thêm. Và vì các con, vì những hệ lụy của cuộc đời. Tảo nói như vừa tìm ra một điều lạ lùng. Thì ra thế, có những cuộc hôn nhân người ngoài nhìn vào tưởng đẹp đôi, gia đình hạnh phúc, nào biết bên trong là ngậm đắng nuốt cay. Mẹ đã mất 2 năm nay mà bây giờ chúng con mới được nghe một sự thật đau lòng phơi bày. Vợ chồng là duyên mà cũng là nợ đấy con. Chả thế mà người ta gọi là duyên nợ hay nợ duyên. Có lẽ kiếp trước bố mang nợ mẹ con rất nhiều, nên kiếp này bố phải sống với bà ấy đến hết cuộc đời để trả cho xong nợ. 2 năm qua, lòng bố rất thanh thản đối với mẹ các con. Mong là dưới suối vàng, bà xong cũng thanh thản vì bao nhiêu năm qua bố chưa làm điều gì sai trái, lầm lỗi phản bội bà. Vâng, chúng con hiểu tính độc đoán của mẹ và cảm nhận được sự chịu đựng của bố. Đây là tất cả những gì bố muốn trao gửi với chúng con tối nay phải không? Ông Nguyên tha thiết. Đây là ước vọng to lớn nhất của đời bố, là niềm vui bố sẽ mang theo khi chết. Các con nghe đây. Cả 3 anh em đều đồng thanh dạ một tiếng và im lặng nghe ông Nguyên nói tiếp. Bố xin các con đừng chôn cất bố cạnh mộ mẹ. Bố nhấn mạnh và nhắc lại điều này. Cả đời bố đã chịu đựng làm cái bóng bên bà ấy rồi. Lần này hãy cho bố được quyền lựa chọn. Hãy hỏa thiêu và tung nắm tro tàn của bố ra sông ra biển, để bố được tự do tan biến giữa trời đất bao la, vô cùng vô tận này. Giọng ông trở nên hờn tủi. Các con có biết đâu, những ngôi mộ vợ chồng nằm cạnh nhau mà chắc gì cuộc sống, khi sinh tiền họ đã hạnh phúc với nhau. Bố không muốn đẹp đôi hình thức như thế. Thôi đã khuya rồi, bố cần nghỉ ngơi, các con về nhà đi, rồi mai kia bố có ra đi, hãy cho bố được toại nguyện. Cảm ơn các con đã đến và lắng nghe bố tâm tình. Tiên cẩn thận kê lại chiếc gối và đắp lại tấm chăn cho bố gọn ghẽ, rồi 3 anh em rời khỏi phòng bệnh. Mỗi người một ý nghĩ, một suy luận, nhưng có lẽ trong thâm tâm cả 3 đều cảm nhận nỗi đau buồn của bố, của một người chồng bị vợ đánh đá chỉ huy và đối xử bất công. Đến nỗi phút cuối cùng của cuộc đời, bố chỉ mong ước duy nhất là đừng chôn cạnh mẹ, cho ông được thoát thân. Chúng ta sẽ hỏa thiêu bố và trải tro cốt ra biển theo ước vọng của bố, các anh nhé. Tiên nói.
Tùng và Tảo cùng thốt lên: Nhất định rồi, và mong là bố sẽ được thanh thản vui cho đến kiếp sau. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Bạn thân liên tục xúi tôi bỏ chồng, giờ tôi bỏ thật thì cô ấy cặp với anh ta, của Mai Huyền Mỹ. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Tôi vừa ra tòa cách đây ít hôm. Bữa nay gặp lại chồng cũ mà sốc quá mọi người ạ. Đúng là ở đời chuyện gì cũng có thể xảy ra. Chuyện là tôi có cô bạn thân tên Hiền. Chúng tôi chơi với nhau từ hồi học cấp 1. Tính đến giờ cũng hơn 20 năm chứ ít gì. Khi lên đại học, tôi và Hiền học cùng trường nên cũng ở chung luôn. Hai đứa xem nhau như chị em, cái gì cũng chia sẻ cho người còn lại. Ngày trước tôi cũng cảm kích Hiền lắm. Nhà cô ấy có điều kiện hơn nhà tôi. Có nhiều tháng bố mẹ không có tiền gửi lên, Hiền lại chi hết mọi khoản, từ tiền nhà cho đến tiền điện nước rồi ăn uống. Bản thân tôi cũng ngại lắm, nhưng nói thì Hiền lại gạt đi. Ôi giời ơi, tao với mày chứ có ai đâu mà phải câu nệ. Tao mà có thì tao còn cho mày nữa. Cứ yên tâm, không phải nghĩ ngợi gì cả. Thế rồi hồi tôi cưới, Hiền cũng lên trao cho tôi 3 chỉ vàng. Ở quê 3 chỉ là nhiều lắm. Bình thường chỉ có bố mẹ mới trao cho con như vậy thôi. Chồng tôi thấy vợ có cô bạn tốt cũng nhắc: Mình phải ăn ở sao cho khéo để khỏi phụ lòng bạn em. Khoảng 1 năm trước, Hiền gặp trục trặc về chuyện tình cảm. Thấy cô ấy cứ suốt ngày ủ rũ, tôi mới rủ sang nhà mình ở ít bữa. Suốt thời gian đó, Hiền và chồng tôi đều giữ khoảng cách chừng mực. Thậm chí khi thấy vợ chồng tôi cãi nhau, Hiền lại xúi: Thôi bỏ xừ nó đi, mày ở vậy tao cũng ở vậy, bọn mình khỏi cần chồng con gì cho mệt. Hôm ấy tôi phát hiện chồng có chiếc điện thoại thứ hai được giấu ở công ty. Do có mấy lớp mật khẩu nên tôi không thể mở được. Chồng thì liên tục thề thốt là chẳng có ai, nhưng linh cảm của người phụ nữ cho tôi biết anh đã có người khác ở bên ngoài. Như thói quen, tôi lại tâm sự với Hiền. Nghe tôi nói mà cô ấy tức giận: Tao chắc chắn 100% là chồng mày có bồ rồi. Thế này còn không bỏ thì giữ làm gì nữa, để đó cho tao. Thế rồi Hiền nói cô ấy sẽ thuê hacker để hack tài khoản chồng tôi. Quả thật vài bữa sau, Hiền cho tôi xem một loạt tin nhắn chồng tôi rủ người tình đi khách sạn thật. Còn tôi thì về chìa lá đơn ly hôn cho anh ta ký. Tất nhiên, tôi không dại gì mà nói Hiền chính là người đã đứng sau giúp mình. Sau khi chia tay, tôi dọn ra ngoài ở riêng và cũng chẳng quan tâm đến chồng cũ nữa. Nhưng mọi người có biết không, sáng nay tôi gặp anh ta cùng Hiền khoác tay nhau ở trung tâm thương mại. Gặp tôi, cả hai người đều không lấy làm ngạc nhiên, Hiền còn tỏ ra vênh váo. Thực ra tao cũng định nói thật với mày lâu rồi, nhưng mãi chẳng có cơ hội. Thôi thì hôm nay ở đây, tao cũng muốn cho mày biết là bọn tao đang quen nhau. Đến lúc ấy thì tôi lờ mờ nhận ra vấn đề, không có hacker nào ở đây hết, bởi chính Hiền đã đạo diễn tất cả. Chẳng biết chồng cũ của tôi có nhận ra người đang cặp kè với anh ta có lòng dạ khó đoán thế nào không? Chỉ có tôi là thấy mình đã quá sai lầm khi cho họ có quá nhiều thời gian tiếp xúc với nhau, để rồi bây giờ chính tôi là người bị họ bỏ rơi. Câu chuyện thứ 3. Sinh xong, tôi đưa con cho người khác nhận nuôi để lấy 18 triệu, mới được 3 năm mà day dứt quá. Của tác giả Mai Huyền Mỹ. Người ta vẫn nói, đời người ai cũng có lần mắc sai lầm. Cái chính là biết làm lại và sửa chữa lỗi lầm ấy. Thế nhưng với tôi có một chuyện vẫn khiến tôi day dứt không yên.
Bởi dù bây giờ khi tôi đã có điều kiện thì cũng chẳng còn cơ hội để sửa sai nữa rồi. Tôi sinh ra trong một gia đình truyền thống. Từ nhỏ, bố mẹ đã dạy tôi phải biết tập trung học tập. Còn chuyện tình cảm thì muộn một chút cũng không sao. Vì thế nên khi lên đại học, xa vòng tay bố mẹ, tôi mới bỡ ngỡ khi bước chân vào mối tình đầu tiên. Năm 2 đại học, tôi bắt đầu ra ngoài đi làm thêm. Thời điểm ấy kinh tế gia đình tôi rất eo hẹp. Tháng nào bố mẹ cũng phải vay mượn để gửi tiền cho tôi sinh hoạt. Mặt khác, bạn bè xung quanh đều đi làm thêm trang trải thu nhập và kiếm thêm kinh nghiệm. Tôi sợ mình sẽ thua kém bạn bè nên cũng đi làm theo. Là phục vụ cho một nhà hàng, tôi nhanh chóng lọt vào mắt xanh của anh chủ quán. Thật lòng mà nói, tôi biết rõ anh ta đã có gia đình. Những khi tôi băn khoăn không dám mở lòng, anh lại tuyên bố chắc nịch: "Bọn anh sắp ra tòa ly hôn rồi. Đấy em xem, cả năm nay anh có đăng ảnh vợ con lên Facebook bao giờ đâu." Quả thật, tôi không tìm thấy bức ảnh nào giữa họ. Chưa kể thi thoảng, anh còn mang chăn gối đến ngủ tại nhà hàng. Điều đó khiến tôi tin những lời anh nói là đúng. Thế rồi tôi quyết định đến với anh và hy vọng chuyện ly hôn giữa anh và vợ diễn ra nhanh chóng. Yêu nhau được 6 tháng, người yêu tôi vẫn không có dấu hiệu của việc chấm dứt hôn nhân. Lần nào tôi hỏi, anh cũng viện một lý do nào đó. Khi thì con ốm, lúc lại bảo chưa chốt được chuyện phân chia tài sản thế nào. Cuối cùng, trong lúc chuyện đó vẫn chưa được giải quyết, thì tôi lại đón một tin động trời. Đó là tôi mang thai được 3 tháng. Buồn hơn là khi biết tin này, người yêu tôi quay ngoắt 180 độ. Anh bảo không có chuyện bỏ vợ cưới bồ, còn đứa con trong bụng tôi muốn tính sao thì cứ việc. Ngay ngày hôm sau, anh cũng cấm tôi đặt chân đến quán luôn. Là sinh viên đại học, bố mẹ thì truyền thống, nên chắc chắn việc tôi có thai ngoài ý muốn là không thể chấp nhận. Đã vậy, bố của cái thai lại đang trong một cuộc hôn nhân khác. Nếu tôi để lộ việc này ra ngoài, bố mẹ chẳng còn mặt mũi mà nhìn hàng xóm. Thời điểm ấy, tôi đã có đến 3 lần vào bệnh viện để giải quyết đứa bé, nhưng vì nhân duyên nên lần nào cũng không thành. Đến bữa cuối cùng, tôi mới ngồi nói chuyện với một chị hiếm muộn. Nghe hoàn cảnh của tôi, chị mới nắm tay tôi vang lơn: "Em ơi, con cái là lộc trời cho, anh chị lấy nhau 13 năm nay, còn chưa có mụn con nào cả. Nếu em đã không cần, thì hay là em cứ sinh đứa bé ra, anh chị sẽ nhận nuôi và xem nó như con ruột của mình." Nghe vậy, tôi cũng thấy mũi lòng. Thế rồi sau đó, tôi cứ khất lần không về quê thăm bố mẹ. Còn anh chị ấy thì tháng nào cũng đưa tôi đi siêu âm, mua thuốc bổ không thiếu thứ gì. Hôm tôi sinh con, anh chị cũng đến và trả hết tiền viện phí. Đúng là con mình dứt ruột đẻ ra nên tôi vẫn luôn băn khoăn, không biết phải làm thế nào. Nhưng đã lỡ hứa với người ta rồi, tôi đành phải làm theo thỏa thuận. Sinh được nửa tháng, tôi để con cho gia đình ấy nuôi, làm thủ tục xong xuôi, chị ấy quay ra bảo cho tôi 100 triệu, xem như phí bồi dưỡng sau sinh. Thật lòng là lúc ấy tôi đang túng thiếu lắm. Có điều nghĩ lại, nếu tôi cầm 100 triệu thì khác gì bán con cho người ta. Vì vậy tôi mới bảo với chị: "Thôi chị ạ, em lỡ dại nên mới phải gửi con cho anh chị. Em không muốn mang tiếng là bán con đâu. Học phí của em là 18 triệu. Em chỉ xin đúng số tiền ấy. Ngoài ra em chỉ mong anh chị một điều, đó là thương lấy con bé như con ruột." Cuối cùng tôi đã nhận 18 triệu để đưa con cho người khác nuôi. Kể từ ngày xa con, tôi nhớ con da diết. Ngày sinh nhật con bé, tôi lại khoác khoải không biết con có được đón sinh nhật vui vẻ không, có được bố mẹ nuôi yêu thương và che chở không. Cách đây 1 năm, tôi ra trường và nhận được một công việc tốt. Có tiền rồi, tôi càng thôi thúc chuyện tìm con. Thế nhưng về địa chỉ gia đình anh chị ấy, người ta bảo họ đã chuyển đi nơi khác được hơn năm rồi. Có điều cô hàng xóm nói với tôi: "Nhà đó thương con bé lắm,
Cháu yên tâm, vợ chồng nó đều là người hiền lành cả. Câu nói đó khiến tôi được an ủi phần nào, nhưng là người mẹ, dù gì cũng chỉ muốn được gặp con và biết cuộc sống của con thế nào thôi. Nhân đây, tôi cũng hy vọng có cơ duyên để chị đọc được bài viết này. Nếu chị vẫn còn nhớ đến em và câu chuyện của chúng ta, mong chị hãy cho em một cơ hội để em được làm tròn bổn phận người mẹ. 2 câu chuyện ngắn trên đây của tác giả Mai Huyền My xin được phép tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.